Chào mừng đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng vào một trong những nghịch lý lịch sử vĩ đại và thành thật mà nói, hấp dẫn nhất của thế kỷ 20. Hãy thử hình dung thế này nhé. Dưới ánh đèn vàng vọt lạnh lẽo của nước Anh thời Edward, có một người đàn ông đã khai sinh ra vị thám tử lý trí nhất, sắc bén nhất mà thế giới từng biết đến. Nhưng chính người đàn ông đó, với một bộ óc thực sự vĩ đại, lại vướng vào một câu chuyện đầy mâu thuẫn đến mức khó tin. Khẩu quyết kinh điển này của Sherlock Holmes có lẽ đã quá quen thuộc rồi đúng không? Nó đại diện cho toàn bộ khoa học suy luận, một phương pháp tiếp cận cực kỳ lạnh lùng, siêu logic và dựa hoàn toàn vào bằng chứng thực nghiệm. Và phương pháp này không phải từ trên trời rơi xuống đâu, nó bắt nguồn từ chính nền tảng y khoa xuất chúng của Arthur Conan Doyle tại Đại học Edinburgh. Trong mắt công chúng thời bấy giờ, Conan Doyle chính là hiện thân của một trí tuệ sắc bén, người luôn đòi hỏi những bằng chứng vật lý không thể chối cãi. Nhưng đây chính là lúc nghịch lý xuất hiện và nó thực sự gây sốc. Có một sự đối lập quá đỗi gay gắt giữa sự lạnh lùng, logic của Sherlock Holmes và niềm tin rực cháy của chính tác giả vào những linh hồn bé nhỏ sống trong rừng rậm. Câu hỏi lớn ở đây là, làm thế nào mà cái người đã dạy cho cả thế giới về tư duy logic lại có thể tin sái cổ vào một trò đùa của trẻ con, được tạo ra từ những hình cắt bằng bìa cắt tông và ghim cài mũ? Phần 1. Vụ lừa đảo tiên nữ Cottingley và cú sốc nhiếp ảnh năm 1917. Mọi chuyện bắt đầu từ một trò đùa tưởng chừng vô hại của hai đứa trẻ ở vùng nông thôn Yorkshire. Chuyện xảy ra vào năm 1917, hai chị em họ là Elsie Wright, 16 tuổi, và Frances Griffiths, 9 tuổi, đã đưa ra một tuyên bố gây chấn động. Họ nói rằng mình đã chụp được ảnh các nàng tiên đang chơi đùa trong khu rừng sau nhà. Nghe qua thì giống một trò đùa trẻ con bình thường, nhưng điều điên rồ là Arthur Conan Doyle lại tin vào điều đó. Không chỉ tin, ông còn trở thành người bảo vệ nhiệt thành nhất của những bức ảnh này. Ông đem công bố chúng trên tạp chí The Strand lừng danh và thậm chí viết hẳn một cuốn sách để bảo vệ chúng, gọi đây là một sự kiện mang tính thời đại. Ngay trong phần lời tựa, Conan Doyle đã trịnh trọng tuyên bố các bức ảnh là bằng chứng hoàn toàn xác thực. Nhưng thực tế đằng sau thì sao? Sự thật phũ phàng và đơn giản đến mức khó tin. Cô bé Elsie chỉ đơn giản là ken ke lại hình những cô gái đang nhảy múa từ một cuốn sách thiếu nhi, vẽ thêm cánh, cắt chúng ra và dùng ghim cắm xuống nền đất. Dấu vết làm giả rõ ràng rành ra đấy, thế nhưng một trong những bộ óc pháp y sắc bén nhất nước Anh lại hoàn toàn không nhìn thấy. Phần 2. Cái bẫy của trí thông minh, khi thiên tài tự chống lại chính mình. Để lý giải được cú tự hủy này, chúng ta cần phải nhìn qua lăng kính của khoa học nhận thức. Mấu chốt nằm ở hai khái niệm tâm lý học cực kỳ thú vị, chứng rối loạn lý trí và suy luận có động cơ. Về cơ bản, trí thông minh bẩm sinh không hề là tấm khiên hoàn hảo giúp chúng ta chống lại sự ảo tưởng đâu. Trái lại, khi một người có chỉ số IQ rất cao vướng vào suy luận có động cơ, họ không hề dùng trí tuệ đó để đi tìm sự thật. Thay vào đó, họ dùng cỗ máy tư duy siêu phàm của mình để xây dựng những hàng rào bảo vệ cực kỳ tinh vi cho những gì họ khao khát muốn tên. Trí tuệ càng cao, lời ngụy biện càng sắc sảo. Hãy xem cách Conan Doyle tự đánh lừa mình trước những bằng chứng rành nhé. Khi hãng Kodak từ chối xác thực các bức ảnh, ông lập tức quy chụp rằng họ bị định kiến, bảo thủ. Hãng Ilford tìm thấy vết làm giả trên phim âm bản, ông làm ngơ luôn. Thậm chí khi nhà vật lý lỗi lạc Olivier Lodge chỉ ra sự vô lý rằng các nàng tiên trông rất giống có kiểu tóc thời trang của Paris, Conan Doyle đã gạt đi không thương tiếc, cho rằng vị chuyên gia này chẳng hiểu gì về các rung động tâm linh. Ông gạt bỏ dữ liệu một cách tàn nhẫn chỉ để giữ lấy niềm tin của mình. Phần 3. Nỗi đau khôn nguôi, sự sụp đổ của một thế giới quan. Giờ thì, chúng ta phải bước sang một góc nhìn hoàn toàn khác. Những gì tiếp theo không còn là về sự ngụy biện của trí tuệ nữa, mà là về một tâm hồn bị nghiền nát giữa bối cảnh tàn khốc của Thế chiến thứ nhất. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi kinh hoàng từ 1915 đến 1921, toàn bộ thế giới của Conan Doyle sụp đổ. Hãy nhìn vào những mốc thời gian này. Hai người cháu trai tử trận, người con trai cả yêu quý, Kingsley, bị thương nặng tại trận Somme đẫm máu rồi ra đi vì viêm phổi. Ngay sau đó, người em trai anh hùng Ines cũng gục ngã vì đại dịch. Rồi mẹ ông và người em giờ. Đây thực sự là một cuộc hành quân dồn dập của tử thần. Đối với bất kỳ ai, sự mất mát liên hoàn này là một đòn đánh hủy diệt hoàn toàn về mặt tâm lý. Giữa tận cùng của sự đau khổ đó, Conan Doyle đã bám víu vào suy nghĩ này. Thử đặt mình vào vị trí của một người cha đang gặp nhấm nỗi đau mất con xem. Cái thế giới vật chất lạnh lẽo, vô thần, đầy tính pháp y của Sherlock Holmes lúc này đã trở thành một nơi không thể chịu đựng nổi. Một thế giới chỉ toàn bom đạn và những thi thể không còn nguyên vẹn. Ông đơn giản là không thể chấp nhận việc những người thân yêu đã vĩnh viễn tàn biến vào cõi hư vô. Phần 4. Cấu trúc của niềm tin, một sự tự lừa dối đầy bi kịch. Việc Conan Doyle quay sang thuyết duy linh hoàn toàn không phải là vì ông lẩm cẩm, mà đó là một cơ chế phòng vệ tâm lý tuyệt vọng và có chủ ý. Để tồn tại, tâm trí ông buộc phải tạo ra một thế giới khác. Và điều đáng kinh ngạc nhất là cách ông thực hiện sự chối bỏ đó. Ông không hề vứt bỏ tư duy khoa học, thay vào đó, ông nhào nặn nó. Ông dùng chính bộ óc siêu việt của mình để sáng tạo ra những khuôn khổ giả khoa học cực kỳ phức tạp.
Ông lập luận nghiêm túc rằng tiên nữ được làm từ nguyên sinh chất dị thái, tồn tại ở những tần số sóng ánh sáng khác biệt, và những cô bé kia là những nhà ngoại cảm có khả năng giải trúng tần số đó. Ông thậm chí còn tin rằng tương lai sẽ có kính tâm linh. Ông đang dùng toàn bộ vô liếng trí tuệ của mình để hợp lý hóa thế giới bên kia. Và đây chính là điểm cốt lõi của toàn bộ bài phân tích này. Một chuỗi logic vô cùng mỏng manh nhưng kiên quyết. Nếu những nàng tiên cắt bằng giấy kia là thật, thì thế giới tâm linh là thật. Và nếu thế giới tâm linh là thật, thì linh hồn con người vẫn tồn tại sau cái chết. Do đó, Kingsley, cậu con trai của ông, vẫn an toàn, vẫn chưa hề rời xa ông. Việc tin vào một trò lừa đảo bằng ảnh ghép không phải là một sự ngây thơ. Nó thực chất là điều kiện bắt buộc để trái tim người cha ấy có thể tiếp tục đập. Rốt cuộc, câu chuyện về Arthur Conan Doyle và những nàng tiên Cottingley không phải là câu chuyện về một thiên tài bị trẻ con qua mặt. Nó là một minh chứng vô cùng xót xa về sự mỏng manh của tâm trí con người và về khoảng cách vô tận mà một trái tim tan vỡ, sẵn sàng bước đi chỉ để tìm cách sống sót. Điều này để lại cho chúng ta một câu hỏi thực sự ám ảnh. Khi đối mặt với tổn thương vô bờ bến, đâu mới là giới hạn cuối cùng của lý trí? Có lẽ, lý trí dù có vĩ đại đến đâu cũng sẽ có lúc phải cúi đầu trước những vết thương quá sâu của tâm hồn. Cảm ơn mọi người đã đồng hành trong bài phân tích này. Hẹn gặp lại!